Hương Thơ xin được trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa do Bệnh viện Orange Memorial bảo trợ. Thưa quý vị, hôm nay rất là đặc biệt, Hương Thơ được nói chuyện với bà Director, Giám đốc của Trung tâm Điều trị Ung thư tại Bệnh viện Orange Memorial là bà Marilla Farque. Bà là một người giám đốc điều hành và đã từng là bệnh nhân sống sót từ 4 căn bệnh ung thư, 3 căn bệnh về ung thư vú và 1 căn bệnh về ung thư buồng trứng trong vòng 22 năm trời. Và bây giờ bà đã khỏe mạnh và bà sẽ kể lại những cái kinh nghiệm cũng như vai trò của bà trong vai trò giám đốc điều hành trung tâm ung thư tại Bệnh viện Orange Memorial. Và câu hỏi kế tiếp Hương Thơ sẽ hỏi bà là sự chăm sóc bệnh ung thư đã thay đổi như thế nào trong bao nhiêu năm qua. My next question is how the cancer care changed over the years. The best word I can say is much more gentle. We went from very harsh therapies. Now there are oral medications. Some cancers can be treated without IV chemotherapy. Some can be treated with a once-a-day oral tablet. Also, they're less invasive. There are many therapies that we have at Orange Coast, like CyberKnife and interventional radiology, where we don't even have to make open incisions. And patients can be treated, so there's less hospitalization, sometimes no hospitalization, less pain, and faster recovery to get back to your normal life. Vâng, câu trả lời của bà là trước đây thì căn bệnh ung thư được chữa trị rất là mạnh bạo. Nhưng mà gần đây điều trị ung thư ngày xưa thì phải nhờ đến phẫu thuật nhiều hơn, tôi nghĩ như vậy. Và bây giờ đối với nhiều loại bệnh ung thư là chúng ta có nhiều sự lựa chọn mới, bao gồm các phương pháp điều trị ít xâm lấn là non-invasive, không phải mổ xẻ, không phải cắt thịt cắt da ra, và thời gian nằm viện ngắn hơn và không sử dụng các loại thuốc độc hại như ngày xưa. Thậm chí còn có một số thuốc uống để điều trị ung thư mà không cần phải sử dụng bằng qua đường IV. Bây giờ Hương Thơ sẽ hỏi bà là cho biết những cái phát triển và chương trình mới tại Trung tâm Điều trị Ung thư tại Orange Coast Memorial. Can you share with us what new development and program are on the cancer program at Orange Coast Memorial? What's so wonderful is that we have a CyberKnife, which is a type of radiation therapy that can all be done on an outpatient basis, and patient doesn't even need to go into a hospital bed or have a long, lengthy stay. There's interventional radiology, where they're able to do techniques where they insert a catheter and a tube, and they can direct the treatment either through heating it to get rid of tumors. And again, the patient will have either no stay or a limited stay. We have new clinical trials that are on the horizon. We're doing a study with UCLA looking at lung nodules, so in the future we'll know where the switch goes off between something being non-cancerous and cancerous, so that we can find prevention or less toxic therapies. Vâng, câu trả lời của bà là tại Bệnh viện Orange Memorial có nhiều phương pháp trị liệu ít xâm phạm cũng như là cái CyberKnife mà Hương Thơ có nhiều lần nói chuyện với quý vị, như quý vị thấy trong quảng cáo về bệnh viện, là một cái phương pháp mà có thể trị ung thư mà bệnh nhân không phải ở lại trong nhà thương. Rồi có những nghiên cứu từ các thử nghiệm lâm sàng để tìm phương pháp trị liệu ít độc hại, rồi phát triển phương pháp kỹ thuật tiên tiến như là quang tuyến can thiệp là interventional radiology, và xạ trị ung thư để không phải bệnh nhân không cần phải đến phẫu thuật, phẫu thuật hay là nằm lại bệnh viện. Và we also support the patient, right? Absolutely. I didn't want to lose a very important thought. You know, that's very high tech what I mentioned, but we have some very wonderful educational programs and resources that wrap our arms around that patient and care for them. We have a dedicated nurse navigator, and her name is Robin, and she educates patients. There's smoking cessation classes to help patients stop smoking. There is a low-dose CT screening, so we can pick up very early nodules and help stop cancer before it gets a chance to even become lung cancer. We have support groups. We have support groups for patients going through breast cancer, prostate cancer, patients in transition of treatment, bereavement, people who've lost people. So at every stage of the cancer journey, there's someone there to support you and kind of just wrap their arms around you like a cocoon and make it a safe, wonderful haven for you. Vâng, bên cạnh như bà nói về, chúng tôi có một cái clinical trial mà Bệnh viện Orange Memorial làm việc với UCLA, và bên cạnh đó còn có một cái điều quan trọng nữa để giúp hỗ trợ tinh thần cho bệnh nhân là support group
chúng tôi có những cái group để hỗ trợ tinh thần, cũng có một cái nurse educator là bà Robin Phillips. Bà đã tới đây nói chuyện với chúng ta về chương trình mà truy tầm ung thư phổi qua cái low dose CT scan, chụp hình phổi sớm để mình có tìm những cái dấu hiệu ung thư, và cái đó cũng giúp một phần nào cho điều trị ung thư hiệu quả hơn. Và even we support the patient cancer even after they survive from the After they cancer, survive. right? And one of the programs we're working harder to build is a survivorship care program, because we realize that even though the cancer ends, the experience of cancer goes on for the patient. So we have a work group of people together focusing on things we can better do to help the patient a year after cancer, 5 years, 10 years, so that we can continue to give them the support, body image, their emotional feelings, their spirituality, their energy, things like in rehabilitation to help them with exercise, to help them with the right diet, nutrition, to keep them even better after cancer than they were before. Vâng, ngoài ra khi mà bệnh nhân mà đã được chữa, gọi là sống sót từ bệnh ung thư, thì vì quý vị biết ung thư cũng có thể trở lại, thì bệnh viện Oncology Memorial có một cái chương trình hỗ trợ cho bệnh nhân, để cho bệnh nhân có thể biết cách ăn uống, tập thể dục, và nhất là có một cái tinh thần gọi là lạc quan. Về cái tinh thần rất là quan trọng để chúng ta sống, nhiều khi theo bà nói nhiều người bệnh nhân còn sống khỏe mạnh hơn là trước thời gian họ bị ung thư nữa. Câu hỏi kế tiếp Phương Thơ sẽ hỏi bà là nhân viên và đội ngũ bác sĩ chữa trị ung thư tại Oncology Memorial có hiểu được nhu cầu văn hóa của người Việt chúng ta hay không? Are there care providers available at Oncology Memorial that who understand the cultural needs of the Vietnamese people, Marie? Absolutely. What is so special and unique about Orange Coast is it's not just a reach to try to embrace the Vietnamese culture. We have people like Tanya and Tunile and others. We have doctors. We have a great number of doctors. Some of our specialists in liver cancer and colon are your most noted leaders in the community, not just in your community, but nationally noted specialists in these areas. So they're people who don't just understand the language or how to translate it, but understand the culture, what's important to you, how you need to be cared for, what's important to have around you while you're healing. Maybe it's family. Maybe understanding who we should be talking to about your care. So all those very fine nuances our organization is able to reach out and do because we've made the investment to make it a very friendly, safe place for Vietnamese people. Vâng, theo bà thì tại điểm đặc biệt của bệnh viện Oncology Memorial, như quý vị biết là chúng tôi có nhân viên giao tế là Hương Thơ, cũng như là nhân viên giao tế với bệnh nhân là Thu Nga, và nhiều bác sĩ cũng như y tá, cũng như những bác sĩ cùng y tá khác có kinh nghiệm và tận tâm, có thể theo bà nói là những người có thể nói hàng đầu quận Cam, kinh nghiệm rất là nhiều và nói được tiếng Việt và thấu hiểu sâu sắc văn hóa về những nhu cầu đặc biệt của người Việt chúng ta. Nói chuyện với ai, nói chuyện bệnh nhân trong gia đình, có những người nào họ cần liên lạc, và những cái niềm tin, đức tin của Việt Nam chúng ta, và quan trọng nhất là họ có nhiều kinh nghiệm trong việc chữa trị ung thư. Hương Thơ nghĩ đó là một cái điều tối quan trọng. Và câu hỏi kế tiếp Hương Thơ sẽ hỏi bà là có lời khuyên nào cho khán giả về phương cách tốt nhất để hỗ trợ bệnh nhân trong thời gian điều trị ung thư hay không? What could you recommend to our viewers about how to help someone going through cancer treatment? Again, another one of those points of wisdom that I hope that you remember, to just listen and listen to that person's voice, what they're feeling, what they're experiencing. Sometimes in our efforts to help, we want to reach out and find a reason why it happened, but we still don't know what causes cancer. So therefore we can't say why. And sometimes when we know that someone next to us, a friend, a coworker, a family member has cancer, it makes us fearful. We want to think, oh, I don't want to get that. So we'll start to try to find rational reasons for why they may have gotten it. So I think the best thing is just to listen, to understand that cancer does not discriminate. It happens to people of all races, genders, economic class. There are people who are overweight who get cancer. There are people who are underweight who get cancer. In general, if we try to follow a healthy lifestyle, it will help us with all diseases. But some diseases, we can't eliminate the path. And so we just have to do the best to support that person.
Vâng, đây là câu trả lời của một người đã từng có 22 năm trời chiến đấu với 4 căn bệnh ung thư. Bà khuyên rằng chúng ta hãy lắng nghe những người đang bệnh ung thư và cho phép họ tỏ bày những gì trong tâm hồn và tư tưởng của họ. Và chúng ta đừng cố gắng tìm câu trả lời, câu hỏi tại sao họ phải đối diện với căn bệnh ung thư. Vì theo bà nói là không ai biết lý do thật sự tại sao chúng ta bị ung thư. Vì ví dụ như nhiều người cho rằng mình bị ung thư tại vì mình không tập thể dục, mình bị béo phì hay bị trời phạt vì kiếp nghiệp. Thực sự ai cũng bị ung thư, dù mập ốm có tập thể dục hay không thì có những căn bệnh ung thư cũng có thể đến với những người khỏe mạnh. I have a last question to ask you because we're running out of time, even though I still have a lot of things that I need to know from a real patient story. Always here So could you please share a brief, simple statement to our viewer for this conversation today with us? Early detection. Please wipe away any fear you have. You realize that we have such capable doctors right here in your community that can help you get past this. But the earlier you detect that cancer, or if you do things to prevent it, you make their job easier. So if we wait till the very latest stages, 3 and 4, and terminal cancer, it gets harder and in some cases impossible to help people. And I experienced that in my own family with a couple of family members. It was just too late and there was nothing that could be done. But the face of cancer is right here before you. It's me. And it's someone who survived 4 cancers. And so the best thing to remember is early detection. Go to your community clinics, your trusted doctors, your primary care doctor. Do all the things you can, smoking cessation, screening, mammograms, prostate screening, to try to do whatever you can to eliminate those barriers so you can be a success story. My mission is I want to sit in a room and the next time Tanya interviews me, there's 20, 50, 100, thousands of people sitting around me who have a similar story to share. Thank you so much. Anh thơ xin được dịch những lời bà vừa nói là cái lời nhắn gửi quan trọng nhất của bà Marie là chúng ta nếu mà được phát hiện sớm có thể cứu mạng sống của chúng ta. Hãy đến với các bác sĩ của quý vị, bác sĩ gia đình hay trung tâm y tế mà quý vị tin cậy để truy tầm ung thư, để thẩm định tổng quát tình trạng sức khỏe của quý vị. Và cũng như là những cái bệnh gia đình của bà. Có nhiều người chết đã vì phát hiện quá muộn và bà đã sống qua 4 căn bệnh ung thư là nhờ cái sự phát hiện sớm. Chúng ta có nhiều điều kiện, phương tiện truy tầm ung thư phổi qua những cái chương trình của bệnh viện Orange, trung tâm đi khám vú, khám cổ tử cung. Tất cả quý vị nên cộng tác với các bác sĩ và hãy tin tưởng sự chăm sóc sức khỏe đầy đủ, tiêu chuẩn với sự hỗ trợ và các phương tiện ngay tại bệnh viện Orange Memorial. Thank you so much for sharing your story. Thank you so much. It's my pleasure and my honor. And hope we can see each other again, talk again in our I would next love to, anytime. Vâng, thưa xin cảm ơn sự theo dõi quý vị và chương trình Câu chuyện Y khoa xin được hẹn lại vào lần sau. Xin kính chào tất cả quý vị.